Đối với tôi rất là vui bởi vì tôi rất là hưng phấn lần đầu tiên tới Việt Nam. So that is alone very exciting. The other thing that is exciting is, of course, after a long time, I get to work with this dynamite. Bởi vì tôi cũng hạnh phúc là sau khi biết một thời gian dài với Simon, bây giờ là kết nối lại với Simon. And of course, with his partner, we're gonna meet soon up, right? Yeah. And all the other leaders. Okay, maybe I'll tell you a little bit about myself because you said there's a few new people here. Yes. Okay, well, my name is Steve. Once again, you've heard that a few times. I'm originally from Greece. I come from a beautiful Greek island, but I moved to Australia many years ago. Vâng, tôi cũng muốn giới thiệu nhanh về tôi bởi vì có nhiều bạn ở đây mới. Tên tôi là Steve Condos. Tôi là gốc người Hy Lạp. Bởi vì người Mỹ rất đẹp Hy Lạp, nhưng mà tôi thực tế thì sống ở sinh trưởng tại coi như làm việc ở lại cư tại Úc rất nhiều năm qua. Yeah, so because I wanted to fulfill my childhood dream, which was to be a civil engineer. Bởi vì tôi rất muốn là cái ước mơ từ bé của tôi á, làm thế nào là kỹ sư về xây dựng, civil engineer, để thực hiện cái ước mơ đó. So I did that, and after working, it was very exciting at the beginning, very exciting. It was my childhood dream. But after 30 years, more than 30 years of working in that industry, the dream expired. Vâng, lúc đầu tôi rất là mơ để làm được kỹ sư xây dựng nên tôi tới Úc. Nhưng mà sau gần 30 năm mà làm việc ở cái bên cái về kỹ sư á, thì tôi coi như là cái ước mơ mà bên trong cái ngành này nó không còn như xưa nữa. Nó gặp lại những cái trở ngại, những cái. So I started looking for something else, something that would also give me more autonomy, be my boss, no boss above me, my boss. When I look in the mirror in the morning, I'm looking at the boss. Vâng, và lúc đó tôi mới tìm một cái cơ hội nào đó để có thể tôi làm người chủ bản thân cho tôi, ông chủ của tôi. Để khi mỗi sáng tôi dậy, tôi nhìn trong cái gương trước khi đi đó, thì đó là chủ, tôi là người chủ. Tôi tìm cái cơ hội khác. So, cut a long story short, I got involved in network marketing. Đó, and ngắn gọn là gì? Sau đó tôi đã bắt đầu nắm cơ hội trong kinh doanh thương mại. And I became very passionate about the industry because I thought it was a great way for me to get what I wanted. Và bắt đầu mà tôi hiểu được cái ngành kinh doanh thương mại, tôi rất là thích, có cái đam mê trong đó, và tôi đúng là cái ngành mà tôi đang tìm kiếm, tôi muốn làm. So I did networking for over 25 years, close to 26, 27 years. Tôi làm trong cái ngành này gần 26, 27 năm rồi. You know, mostly traditional and that, but in 2015, I got introduced into the crypto space. Và năm 2015 tôi bắt đầu vô cuộc hiểu được cái ngành mà kỹ thuật số, blockchain chuỗi khối. And I became very passionate again about that industry because I realized I saw a great synergy between network marketing and crypto. Và đối với tôi khi mà 2015 tôi vô cuộc, tôi hiểu, tôi thích lắm, bởi vì nó có cái mối quan hệ giữa cái gì ạ? Giữa cái ngành kinh doanh thương mại cộng với cái thế giới của cái crypto, về kỹ thuật số, về chuỗi khối. Now, I saw that, but a lot of my friends, a lot of my networking friends couldn't see that, and that was frustrating for me. I explained why. Tôi thì thấy được, nhưng mà những người bạn trong cái ngành kinh doanh thương mại của tôi á, hay là những người cái đồng đội tôi, coi như những người mà cùng việc với tôi trước đây đó, họ chưa nhìn được trong cái kỷ nguyên của kỹ thuật số. Đó là cái lý do, tôi sẽ giải thích cái lý do tại sao. Yeah, it was very frustrating because I couldn't understand how network marketing friends who were doing network marketing because the middlemen know there, you take products directly to their consumer, to people's homes, and they like that concept, that's why they got involved. You cut the middleman from the distribution and you get rewarded. And I couldn't understand why they couldn't see with the crypto, this new concept, they can cut the middleman from the payment channel. So if you combine together, I thought we'll remove the middleman from my life. Một trong những người mà tôi nghĩ là một trong những cái điều mà tôi và những đồng nghiệp mà trong cái ngành kinh doanh thương mại á,
thích là gì ạ? Bởi vì làm thế nào vận chuyển hàng hóa từ cái người nhà máy sản xuất cho tới người tiêu dùng mà không có cần cái người môi giới ở giữa, cái trung gian ở giữa, thì giảm rất nhiều cái chi phí đó. Cũng như là trong cái kỹ thuật số, làm thế nào đưa cái dịch vụ thanh toán từ cái người mà các mọi người với nhau đó, bớt cái vụ ngân hàng ở giữa, bởi vì ngân hàng nó là phát sinh cái phí trung gian nó nhiều thứ lắm. So I went on a mission. I attended my mission, and my mission was to create awareness of what I could see and others couldn't see. So I wanted to create that awareness, and I went out looking for the right project. Vâng, và với cái suy nghĩ trong đầu như thế đó, tôi là khao khát đi tìm một cái dự án nào đó mà nó đáp ứng cái yêu cầu đó. Cái gì ạ? Cái có thể là đưa được, kết nối được từ cái người thanh toán cho tới người nhận, và bớt qua, coi như là không qua những cái trung gian, giảm thiểu những cái chi phí ở giữa. So I went out looking for the right project, and again, to cut a long story short, in my journey through all these projects, you know, some were good, some were not good, some failed, some were success. That's what happens. And through that journey, I ended up meeting this guy, I ended up meeting this guy, and I ended up meeting a lot of people. Vâng, có nghĩa là trong quá trình tôi cũng trăn trở lắm, tôi cũng bực mình, nó cũng là thăng trầm các kiểu, có những dự án nó không thành công rồi cũng thất bại các kiểu thôi. Cuối cùng tôi cũng gặp được là những người như là Diego và là cặp Simon trong cái ngành này. And only recently, in recent times, I found out through Diego this project that I'm involved in. Most of you are involved right now. Đó, giống như các bạn bây giờ, đó, sau khi mà tìm hiểu được, biết Diego giới thiệu cho tôi, thì tôi bắt đầu liên quan, coi như là vào cuộc trong cái dự án này, cũng như một số bạn ở đây. And I strongly believe now that this is the project that I was looking for, because it's the first project that I can see my own personal mission aligns with these projects' mission. Vâng, và cái dự án này nó đã đáp ứng được những cái gì mà mong mỏi tìm kiếm của tôi á, là bởi vì cá nhân tôi thích cái mô hình nó như thế này, cái sứ mệnh mà tôi đang tìm kiếm thì tôi tìm được tại dự án này. And every time I go to the head office in Dubai, we just came from Dubai, some of you have been. Every time I go to the head office, my belief in the project goes up, and it reinforces for me that this is the project and my mission is still on track, but I can do it with something that is legal, it's compliant, it's transparent, and that is what really you need if you want to create awareness in this space. Vâng, là dĩ nhiên là mỗi lần mà tôi bước tới văn phòng, tổng hành dinh của mình văn phòng tại Dubai đó, cũng như một số bạn đã có mặt ở đó, mỗi lần tôi đến đó, tôi thấy cái niềm tin của tăng lên dữ lắm khi mà nhìn hoạt động tất cả con người như thế. Và tôi tin rằng với cái dự án như thế này nè, nó đáp ứng được những cái gì mong mỏi của tôi. Thứ nhất về pháp lý, legal. Cái thứ hai compliance là tuân thủ luật pháp của các nơi. Và thứ ba là gọi là transparent, là nó là gì ạ? Nó là rất minh bạch. Chính cái điều đó nó phù hợp với cái đó, và tôi tin rằng như vậy thì bắt đầu mới có một cái công cụ, có một cái cách để mà đưa ra bên ngoài ai cũng có thể biết được. Đại đa số người ta biết được cái ngành này nó như thế nào. Because that's what's been missing. That's what's been missing in this space. Like I said, I started in this 8 years ago, 2015, about 8 years ago. But this industry has been around for 14 years now. But still, people find it hard to engage with this technology. Vâng, đó là những cái mà anh chị biết, cái ngành mà cái kỷ nguyên số hay là blockchain chuỗi khối á, khoảng 14 năm xuất hiện từ từ 14 năm, mà tôi biết khoảng 8 năm. Thì cái thị trường hiện nay á, mà nó thiếu cái gì đó, nó không có kết nối được cho người ta trong cái thế giới này, thì tôi tìm được ở đây. And the reason why the adoption is not as big as it should be is because there's this huge knowledge gap. Bởi vì sao ạ? Đúng ra cái ngành này 14 năm rồi, nhưng mà rất nhiều người không chưa biết, bởi vì nó có cái kiến thức, có cái lỗ hổng, coi như cái kiến thức của cái người dân đại đa số với cái ngành mà chuỗi khối hoặc là kỹ thuật số, nó có một cái gap, một khoảng cách nó chưa có, người ta chưa có nắm được nhiều. So there's a huge knowledge gap, and the only way to close the knowledge gap is through the correct
education. You need to educate people. Và để mà giảm thiểu cái gap, cái lỗ hổng ở giữa đó của đại đa số mọi người đó, thì mình phải có cái giáo dục, phải làm thế nào để cho người ta hiểu dần được cái này, ta dịch chuyển cái kiến thức đó, phải có cái phương pháp nào đó giáo dục. And that presents another challenge, and that challenge is, how do you educate the average person about this complex technology? Because the technology is complex. Và cái đó vẫn là khó khăn, một cái trở ngại, bởi vì công nghệ là rất phức tạp. Làm thế nào một người bình thường nhất mà mình có thể hướng dẫn để cho người ta hiểu cái này rất phức tạp. And the solution to that is to educate them first by giving them a very powerful tool that they can use. And by using this powerful tool, without even knowing they're using the technology or they're getting exposed to the technology through a daily habit. Một trong cái cách rất thông minh là mình làm thế nào mình đưa một cái công cụ nhẹ nhàng vô trong tay người ta sử dụng, mà người ta không biết, người ta được đào tạo bằng cái phone như thế này, bằng cái phone như thế này. Đó thì cái cách làm như thế, bạn vẫn có sử dụng phone bình thường đúng không ạ? Bây giờ đưa cái công cụ vô cho bạn vẫn xài, rồi từng bước mình sẽ hướng dẫn đào tạo người ta, thì đó là phải có cái công cụ gì đó. Okay, and we all need to understand that this is a very powerful phone, but it's a tool for us. Thật ra mình không cần biết chi tiết kỹ thuật trong này đâu chị, mình biết là cái phone có sức, những cái ưu điểm của nó, nhưng mà làm cái công cụ cho mình. We bring this phone to the people so we can achieve our vision, which is to reach 100 million people in the next 5 years. Mình đem một cái công cụ rất cụ thể cho mọi người để mình đạt được cái mục tiêu là 100 triệu người dùng, 100 triệu người trong hệ thống trong 5 năm tới. And giving them a great opportunity and incentive to use the technology through this smartphone. Và có những cách mình cho họ những cái ưu đãi, những cái thứ mà họ dùng cái này họ sẽ có những cái quyền lợi, incentive như vậy. Thì đó là cái cách mình đang làm. But of course this is just the entry point. This is the entry point. Nhưng mà những cái công cụ này là chỉ là gì ạ? Những cái điểm mà để mình bước chân vô thôi, cái điểm mà cái giống như cái cổng mở đó chị, để mình bước vô trong cái cộng đồng. Because we don't have to explain to people how to use this. Mình không cần phải giải thích dùng cái phone nó như thế nào, nó giống như một cái phone bình thường đó. Okay, so a tool. We didn't bring this to compete with iPhones or Samsung phones. That's not why we brought this phone, okay? Mục tiêu mình không phải là dùng cái phone này cái cạnh tranh với lại Apple, Samsung, không có chị. Mình chỉ dùng cái phone này trong cộng đồng riêng của mình thôi. But it can do everything and more that an iPhone or a Samsung can do. Nhưng nó có thể làm được những chức năng giống như Samsung, Apple, mà thậm chí còn hơn những cái thứ của Apple, Samsung đang có trong tay mình. Okay, important to understand that. Rất quan trọng để mình hiểu điều này. Because over the years, yes, the iPhone, the Samsung, you know, like they got better, yes, they got better technology, you know, better processing, better camera, better this, better that, better everything. Okay, but the main purpose of those phones or smartphones has remained the same. You make calls, you send text, you browse social media, you browse the internet. They've got better, but the basic functionality is the same, remains the same. Vâng, dĩ nhiên là Samsung hay là Apple trong tay mỗi năm nó có những chức năng khác, những cải thiện, cải tiến, máy chụp hình, bộ nhớ, pin sạc, tất cả mọi cái. Thì cái đó là rất bình thường anh chị. Về công nghệ bắt buộc phải như thế. Now with this phone, we bring an extra dimension. We bring an extra dimension into the smartphone industry, because with this, people can start looking forward to creating some prosperity in their lives through an opportunity that we bring into the market. Nhưng với cái phone riêng của chúng ta, ngoài những cái chức năng như Samsung, Apple như thế đó, mình có những cái chức năng khác để mà mình có cái giải pháp, có cái công cụ để đem vô trong cuộc sống, đưa về kinh doanh đó, đưa trong cái cộng đồng của chúng ta. So coming back to what I said about my own personal mission, I think this project is gonna be solid in this space and is going to be here for a long time, because it is the first project that is bringing this complex technology, blockchain, into people's homes
and more powerfully putting it into people's hands. Và cái mục tiêu mà cái sứ mệnh mà riêng của tôi hồi xưa giờ tôi mơ ước á, là làm thế nào đó mà đưa cái công nghệ, cái phức tạp nhất thành giản đơn nhất, đưa vô cuộc sống, đưa vô từng nhà một, những cái thiết bị như thế này, thậm chí trên bàn tay các bạn, trên tầm bàn tay các bạn. Thì đó là cái mà tôi mơ ước mà thực hiện được ở cái này. One company many years ago, and is still around today, created the revolution in network marketing by taking physical products, creams and powders into people's homes. Today, this project is going to create the same revolution in the digital space, in the blockchain, because we're taking it to people's homes directly. Anh chị nhớ có một cái công ty kinh doanh thương mại trước đây, hàng chục năm trước đây đó, họ đem cái sản phẩm họ làm của cách mạng mà, đem những cái sản phẩm hữu hình trong cuộc sống, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng tất cả, và họ vẫn phát triển tới ngày hôm nay. Thì chúng ta là cái công ty đầu tiên mà tôi tin rằng nó cũng giống như thế, đem sản phẩm về kỹ thuật số vô cuộc sống của rất nhiều người trong những năm tháng sắp tới, những ngày năm tới thì chục năm tới. So this is why I think this project is here to stay. This is the right time. I mean, not only Vietnam, in the whole Asia region, okay, now is the time where this project is coming in and it's going to start growing aggressively. So timing is very important for all of you here. Vâng, cái thời điểm cực kỳ quan trọng anh chị. Chúng ta đang ở một cái thời điểm mà không có thể nào tốt hơn hết. Dự án nó mới xuất hiện, không những ở Việt Nam đâu, khắp nơi trên thế giới cũng vậy. Và timing, cái thời điểm để tham gia rất quan trọng, để cho chúng ta đều có cơ hội. Okay, so that's all I wanted to say. Other than again to say that I'm super excited to be here. I'm looking forward to spending more time here and coming back, because I think we've got a long way to go here, and we're going to have a long journey. And again, I'm very excited to work with Simon and Hao and the rest of you that I'm going to get to meet. And of course, before I sit down, very excited to be working with a friend, with my young friend. I'm his grandpa, that's what he calls me, but that's okay, I can handle that. Diego has been a tremendous support for me personally, and you can talk about the support that you've received already. So I think we're in the right hands. Personally, this young man it's very hard to find another man at his age that he works as hard as he does. And I know because I've seen it, I've experienced it personally. He works very hard, he's here to support, he's here to help. He's committed to the project, but there's one thing that comes with commitment. He doesn't want to waste his time. I don't want to waste my time. He doesn't want to waste his time. I will give everyone my commitment, but your commitment has to match our commitment in order for us to work together, because no one wants to waste their time. Yes? Okay. Thế là lần cuối cùng thì tôi cũng rất là vui có mặt ở Việt Nam trong chuyến này, và chắc chắn rằng tôi sẽ là rất muốn là cùng hợp tác với các bạn và quay lại Việt Nam thường xuyên hơn. Và trước kia thì tôi muốn giới thiệu với ông Diego, một người ông trẻ. Tôi thì giống như là cha ba của ông vậy đó, là ông tôi lớn tuổi ông nhiều, nhưng mà một trong người mà giới thiệu tôi trong cơ hội này, người giới thiệu tôi trong cơ hội này rất kinh nghiệm trong cái phát triển cộng đồng, và cái người mà đã cam kết làm việc cũng như tôi là cam kết để cùng với các bạn phát triển, thì tôi cam kết cùng làm việc với các bạn. Thì các bạn, nếu các bạn cùng cam kết làm việc với chúng tôi thì mình sẽ cùng phát triển với nhau được. Thì tôi muốn giới thiệu Diego để lên chia sẻ với chúng ta. Thank you.